miền Tây thì nước tương, nước mắm, tương hột, chao là những gia vị không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày. Những gia vị này giúp làm tăng thêm hương vị cho các món ăn, giúp cho các món ăn thêm thơm ngon, đậm đà, mang nét độc đáo riêng cho từng món ăn. Hôm nay nhà mình làm tương hột theo công thức vô cùng đặc biệt, dễ làm, nhanh ăn, thơm ngon, bảo quản được rất là lâu. Chỉ cần qua 3 bước thực hiện vô cùng đơn giản. Các bạn hãy theo chân mình nha. Làm tương hột nguyên liệu đơn giản lắm, toàn là những nguyên liệu có sẵn trong nhà thôi. Nguyên liệu chính để làm tương hột là đậu nành. Mình đổ đậu nành ra cái thau, đổ thêm nước cho ngập mặt đậu nành, rồi để cái thau đó ngâm qua một đêm để đậu nở thật là mềm đi đã. Đậu nành mình ngâm qua một đêm rồi đây, hạt đậu nở hết rồi, hột đậu nở to quá chừng. Mình mang đậu đi vo cho thật kỹ, vo đi vo lại mấy nước để sạch vỏ đậu. Hôm nay mình sẽ làm tương hột, với còn hũ tương hột đợt trước mình làm còn lại mình sẽ làm món cá hấp tương hột để các bạn xem cho đỡ nhàm chán nha. Bước đầu tiên mình sẽ nấu đậu để ủ tương hột trước. Đậu đã vo sạch, mình đổ đậu vào cái nồi, bắt lên cái bếp cà gàn ông táo, nấu cho thật là mềm. Nấu chừng 30 đến 40 phút là đậu mình sẽ mềm. Mình cũng bắt cái chảo lên, cho thêm gạo vào rang đến khi vàng. Làm tương hột thì gạo rang này quan trọng lắm, nó không thể thiếu được. Nồi đậu nấu nãy giờ cũng sôi rồi kìa, nước tràn hết ra ngoài. Mình dỡ cái nắp nồi ra để nó không tràn nước ra ngoài nữa. Vỏ đậu còn sót lại nổi lên trên mặt nước, mình vớt sạch cái vỏ đậu này bỏ đi. Mẹ mình cũng cắt thêm một ít gừng, rồi lấy cái chài đâm nhuyễn. Ủ tương hột có thêm gừng thì tương của mình mới dậy mùi thơm và ngon được. Trong khi đợi đậu mềm, để làm tương hột thì mình sẽ làm món cá hấp tương hột để cả nhà ăn cơm chiều. Lấy con cá điêu hồng đủ lớn, cắt dài đường lên hai mặt của con cá. Thêm một ít đường, bột ngọt, tiêu cùng hành tím băm nhuyễn vào cái chén. Trộn đều và chà sát lên hai mặt của con cá điêu hồng để cá thấm hết gia vị. Nồi đậu mình nấu nãy giờ chắc cũng mềm lắm rồi. Mình nhắc nồi đậu xuống, đổ ra đã. Lấy đồ hứng nước luộc đậu lại. Mình giữ lại nước luộc đậu để xíu dùng sau. Gạo mình rang trên lửa thật là nhỏ, rang đến khi gạo thật là vàng. Gạo rang có mùi rất là thơm. Gạo rang vàng thì mình nhắc cái chảo xuống. Mình cho gạo rang vào cái cối, dùng cái chài đâm cho thật nhuyễn. Gạo mới rang xong rất là giòn, đâm dễ nhuyễn lắm. Mình để một lần một ít gạo vô cái cối để đâm cho dễ. Gạo rang mà đâm nhuyễn lại thành bột mịn như thế này gọi là thính. Thính này cũng dùng làm nhiều món như bì, chả hay là làm mắm. Cho một vắt miếng khô vào nước ngâm cho mềm, đặng xíu để vô hấp cùng với cá. Lấy trái mướp hương cắt thành lát mỏng, để vào cái dĩa cá hấp cùng ăn cho nó ngon. Cá này hấp chung với đọt mướp hay bông mướp cũng rất là ngon luôn đó.
cho thêm nấm vào nữa, nhiều nhiều bổi ăn sẽ ngon hơn. Mình vô bếp lấy cá hũ tương hột làm đợt trước còn lại một ít, mình lấy ra để ăn hết. Đợt này làm mẻ tương hột mới rồi, múc tương hột để lên trên mặt cá và mang cái dĩa cá đi hấp. Ở dưới quê thì trong nhà ai cũng có sẵn một hũ tương, một hũ chao, nước tương, nước mắm để ăn dần. Ăn gần hết thứ gì thì làm tiếp mẻ khác để ăn gối đầu. Hễ đợt cũ ăn hết thì có đợt mới cũng tới ngày ăn là vừa. Tương hột này mình làm mấy tháng trước, cứ để nó trong cái hũ như vậy ăn hoài. Khi nào mình ăn gần hết thì làm mẻ tương hột mới. Mình làm tương hột tiếp giai đoạn thứ hai đây. Mình sẽ nấu nước tương. Mình dùng đường tán để nấu, cắt nhỏ đường ra để nấu cho dễ. Cắt đường xong mình cho vào cái nồi, cho thêm một tô nước tương vào nấu chung. Đường bắt đầu tan hết rồi, mình cho gừng đâm nhuyễn lúc nãy vào nấu cùng. Mùi nước tương nấu lên vậy mùi rất là thơm. Nước luộc đậu lúc nãy giữ lại, mình sẽ cho nó vào cái nồi nước tương nấu cùng luôn. Mình cho vào nồi nước tương thêm 2 dốc muối hột. Nấu thêm chút xíu nữa mình cho đậu nành luộc lúc nãy vào, nấu cùng với nước tương luôn. Thính này mẹ mình đã đâm nhuyễn hết rồi đây. Mình cho vào nồi đậu nấu luôn. Lấy cái muỗng sơ cho thính và đậu với nước tương vào quyện với nhau. Mình nhắc nó xuống để cho nguội một chút, mình sẽ vô hũ mang đi phơi nắng coi như là xong. Mùi tương hột thơm quá nè. Mùi thơm của nước tương và quyện cùng mùi đậu nành kết hợp với mùi thơm của gừng với thính. Lượng nước tương không quá đặc cũng không quá lỏng, rất là ngon. Hâm cái nồi cá hấp, để thêm ít hành lá lên trên mặt, rồi tiếp tục hấp thêm chút xíu cho hành chín. Hành còn sống ăn hăng lắm, nhà mình không ai thích ăn hết. Bước cuối cùng rồi đây, mình múc tương hột, bỏ ra mấy cái hũ mang đi phơi nắng là hoàn tất các bước làm tương hột rồi đó. Nồi đậu vẫn còn hơi nóng, vẫn chưa nguội hẳn đâu nè. Mình cứ múc từng giá một, bỏ vô đầy cái hũ xanh này trước đã. Nhiều đậu đây chắc bỏ vô 2 cái hũ này chắc là đủ, hy vọng vừa dặn luôn. Múc đầy xong 2 hũ đậu cũng vừa hết tương trong nồi luôn. Mình đậy kín nắp lại và mang 2 hũ tương ra góc dừa trước sân phơi nắng. Phơi nắng khoảng 3 ngày để đậu thật thấm nước tương là mình mang vô ăn được rồi đó. Mình múc tương hột ra cái tô, lấy cái chài mình tán cho nhuyễn tương hột ra, thêm ít đường, nặn thêm xíu chanh, quậy cho nó đều lên để làm nước chấm. Cá chân tương này ăn cùng với bánh tráng cuốn thì rất là hợp luôn đó. Mình lấy bánh tráng cuốn chung với rau dưa để ăn kèm với cá chân tương. Nhà mình thích ăn kiểu này lắm, lạ miệng ngon mà không ngán. Vậy là mình đã ủ xong mẻ tương hột rồi đây. Chỉ cần 3 bước thật đơn giản, thật nhanh và dễ dàng. Các bạn hãy bỏ túi ngay bí quyết làm tương hột của nhà mình nha. Chúc các bạn có được những phút giây thư giãn thật thoải mái. Xin chào tạm biệt. Chào thơm ghê.